xin chào tất cả mọi người đã quay lại với kênh của mình nha. Mình là Cuốn đây mọi người. Đó, mình nói sơ sơ về vấn đề là John lẫn Mon nhà mình nha mọi người. Mà trước khi vô màn John á thì mọi người bỏ ra mình 5 giây nha. Bỏ ra cho mình 5 giây để nhấn nút like, nút subscribe và chia sẻ kênh này cho mọi người khác đều thấy nha mọi người. Vậy là mình rất cảm ơn mọi người luôn. Đó, bây giờ là có những bạn trên kênh của mình đó là comment trong những sản phẩm của mình ra là kêu là John con lợn Mon đi, kêu là John đừng có nói chuyện với chị Mon hay gì đó. Đó, bây giờ là có nhiều người comment vậy đó, để bây giờ mình thử màn John đó luôn nha mọi người, coi xem phản ứng của con lợn Mon khi mình không nói chuyện coi nó thế nào nha mọi người, xem nó có nó cấu hay là nó bỏ về không nha mọi người, mình cũng không biết nữa, mà xem phản ứng nó ra sao. Bây giờ là đợi nó qua, tại vì nó đang bên nhà của nó, bây giờ đợi nó qua nó rước mình đi uống nước, mà chắc chút xíu nữa tầm 15-20 phút nữa là nó qua mọi người. Bây giờ mình cài góc quay nha, rồi đợi nó qua rồi mình cho nó mọi người, nó mở cửa ra nó nói gì là mình không thèm trả lời lại luôn đó, mình không nói chuyện nó luôn, như mình bơ như là không có ai trong nhà đó, đúng không? Mình nghĩ cho nó luôn đó. Không biết là nó quýnh mình không mọi người, nếu nó quýnh mình là mắt mình nâu nha mọi người. Nếu mà nó quýnh mình thì thôi mừng, nếu mà quýnh mình thì mắt mình nâu có sao đâu sợ, đúng không? Đó, bây giờ đặt ống quay đợi nó qua cho nó luôn nha mọi người. Ok. Ok mọi người, bây giờ mình đặt góc quay xong rồi nha mọi người. Bây giờ là chỉ cần việc là đợi nó qua thôi mọi người. Đợi nó qua rồi nó vô phòng mình cho luôn nha mọi người. Giờ nằm chơi, đợi nó qua rồi bị ăn đập. Đó, chào mọi người thôi. Đó, giờ để xem phản ứng nó ra sao nha mọi người. Đó, giờ đợi nó nha. Ok. Trai dữ ta. Đẹp trai thiệt. Ok. A few moments later. Nấu ăn nè. Cái gì nha? Nó mua dưới nè. Mới tắm ra hả? Nó mua túi á. Nè, yêu không? Thể dục không đó. Mua túi nè. À. Dù gì thôi. Mới mua. Ồ, mấy buổi chà báo không mà anh. Được cái điện thoại siêu không được của anh luôn. Đó chưa? Bị khùng hay gì vậy? Đây. Em mua được màu xanh luôn. Thấy chưa không? Nẻo màu xanh nè. Đi nha mày. Nghe thằng kết ra. Cái gì vậy? Ôi ơi.
Gói gì vậy? Mang cơm chưa? Ăn cơm chưa? Ai đọc mày điên nữa hả mày? Ăn. Ăn. Ăn lại. Ăn. Nơi. Ăn. Nơi. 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 Ăn. Ăn. Nơi. Ăn. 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 Tiếng gì? Ăn. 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 Này. Oh my god! Wow! Ăn. Ai cho bà biết khùng mới vậy? Ăn. Ăn.
Ê đâu hả? Dạ. Đâu hả? Khóc hả? Khóc kìa. Anh giỡn, anh giỡn, anh giỡn. Anh giỡn, anh giỡn. Anh giỡn, anh giỡn, anh giỡn, anh giỡn. Lên ơi. Anh giỡn, khóc kìa. Thôi, quay, đứng lên ơi. Anh quay clip vào. Vậy? Anh cho anh bỏ đi. Đứa khóc kìa, mất đứa quét. Bỏ về nhà hả? Bỏ về nhà làm gì? Bỏ về nhà làm gì? Đi đâu rồi? Rồi. Thôi, anh giỡn. Anh giỡn qua đây ngồi. Anh giỡn, xin lỗi. Xin lỗi. Thôi, xin lỗi. mọi người thấy cái video này sao mọi người? Đó, nó khóc luôn mọi người ơi, nó biếu luôn rồi. Ai da. Tự nhiên đi về luôn kìa mọi người, đó kìa mọi người. Đó kìa mọi người, đây ngồi xuống đây. Khóc kìa. Ai da. Dạ coi nói chuyện mọi người xíu coi. Đau nha, ai da, đau nha. Đi coi. mọi người thấy phản ứng nó sao mọi người? Nó khóc luôn mọi người. Nếu mà mình nhẫn tâm mà làm vậy thiệt các mọi người là nó chắc nó buồn thiệt các mọi người. Đúng rồi, đâu thèm buồn đâu, thèm buồn mà khóc luôn. Thôi bây giờ để nói chuyện với mọi người nha. Biết rồi, để nói chuyện với mọi người một cái. Đó mọi người thấy mọi người. Đi à. Nhớ coi. Hồi tao nó không nói chuyện thiệt luôn bây giờ. Đó nè. Dạ, nói chuyện mọi người cái. Dục ở đây rồi kêu trả đi. Không. Thôi để nói chuyện mọi người cái đi. Ngoan. Hết mọi người. Thôi nha. Đủ nha. Thấy có mặt đó kìa mọi người. Đó, mọi người thấy phản ứng đó hay không mọi người? Nếu mọi người phản ứng là thấy hay á thì mọi người cho mình một like nha mọi người, một share và một đăng ký kênh nha mọi người. Ba coi. Nhớ bật cái chuông nha mọi người. Còn mọi người nào có ý định ý tưởng gì đó thì hãy comment bên dưới nha, rồi mình làm cho mọi người. Đó, rồi cảm ơn người đã bình luận comment nha. Nhớ ủng hộ kênh, theo dõi hai đứa mình nha, nó xém khóc luôn mọi người. Ai thèm khóc? Không thèm khóc, không khóc mà mặt vậy. Đó mọi người, phản ứng nó là vậy mọi người. Bây giờ thì chắc mình cũng kết thúc video tại đây thôi mọi người ơi. Đó, chúc mọi người xem video vui vẻ nha mọi người. Bye bye.